của mẹ thật mềm, da của mẹ thật êm. Sao chiếc áo con mặc hay chiếc căn này nè lại nhiều nghĩa lắm lắm. Sao leo trẻ khó quá, sao cỏ lại màu xanh, sao tự ăn khó hết. A à, lại lên nữa rồi. Sao nhọn khoảng hết đầu, nhiều nghĩa hơn hết thảy. Ô mô dịu nhẹ trên da, dịu nhẹ từ những khoảnh khắc đầu đời.